耳から覚える日本語能力試験語彙トレーニング N3 パートナーパートナー đối tác あの人は仕事のいいパートナーだ người đó là đối tác tốt trong công việc うちの犬はただのペットではなくて私のパートナーです con chó nhà tôi không chỉ là vật nuôi mà còn là bạn đồng hành của tôi リーダーリーダー lãnh đạoグループのリーダーを決める。Quyết định người đứng đầu của nhóm. この国に新しいリーダーが誕生した。Sự ra đời lãnh đạo mới của đất nước này. Từ ghép. リーダーシャープ。Cương vị lãnh đạo, khả năng lãnh đạo. モアリーダー。Đội trưởng đội cổ vũ. ボランティア。ボランティア。Tình nguyện. Tình nguyện viên. ロジンホームでボランティアをしている。Làm tình nguyện ở viện dưỡng lão.ボランティアで日本語を教えている。在tiếng Nhật tình nguyện。介護のボランティアを募集する。tuyển tình nguyện viên điều dưỡng。từ thường hay sử dụng。ボランティアをする làm tình nguyện。từ ghép。ボランティア活動hoạt động tình nguyện。ボランティア精神tinh thần tình nguyện。communication。communication。giao tiếp。同僚とは十分コミュニケーションを取った方がいい。nên giao tiếp thường xuyên với đồng nghiệp thì tốt hơn。うちの家族は最近コミュニケーションが少ない。gia đình tôi gần đây ít nói chuyện với nhau。từ thường hay sử dụng。コミュニケーションを取る giao tiếp。humor、humor、hài hước。humor がある彼はクラスの人気者だ。anh ấy có sự hài hước và được yêu quý trong lớp。旅行の話をユーモアたっぷりに話す。kể chuyện chuyến đi du lịch đầy áp sự hài hước. từ thường hay sử dụng. humor がある và humor がない là có sự hài hước hoặc là không có sự hài hước. sốc cự. sốc cự. bất ngờ hoặc là sốc. 彼女に他の恋人がいてショックだった。tôi rất sốc vì người yêu tôi có bạn trai mới. 親友の突然の死にショックを受けた。rất sốc khi biết bạn thân mất đột ngột.シートベルトをすればショックが小さくなる。Nếu thắt dây an toàn, bạn sẽ bớt sốc. この時計はショックに強い。cái đồng hồ này chống sốc rất tốt. từ thường hay sử dụng. ショックが大きい、ショック nặng. ショックが小さい、ショック nhẹ. ショックを受ける、bị sốc. ショックを与える、gây sốc. ストレス、ストレス、căng thẳng.ストレスがたまったときはカラオケに行く。Khi căng thẳng chồng chất thì tôi sẽ đi hát karaoke. ストレスで胃に穴が開いた。Vì stress nên tôi bị bệnh dạ dày. Từ thường hay sử dụng. ストレスが大きい stress nhiều. ストレスが小さい stress ít. ストレスがたまる căng thẳng chồng chất. ストレスをためる tích tụ căng thẳng. ストレスを与える gây ra stress.ストレスを解消する tiêu tan căng thẳng. Từ ghép, stress 解消giải tỏa stress. Từ liên quan, pressure, căng thẳng, ức chế. Balance, balance, cân bằng. Eyo no balance ga ii shokuji o suru. Ăn những bữa ăn cân bằng với dinh dưỡng. Kono design wa sayu no balance ga warui. Thiết kế này không cân bằng hai bên trái phải. Từ thường hay sử dụngBalance gà y có sự cân bằng. Balance gà warui không có sự cân bằng. Balance gà toreru có sự cân bằng. Balance o toru lấy cân bằng. Từ liên quan unbalance na không cân bằng. Reberu. Reberu trình độ, cấp độ. Maria san wa nihongo no reberu ga takai. Maria san wa nihongo no reberu ga takai. Maria có trình độ tiếng Nhật cao. Reberu betsu ni kurasu o wakeru. Từ ghépLevel up tăng trình độ. Level down giảm trình độ. Từ thường hay sử dụng. Level ga takai trình độ cao. Level ga hikui trình độ thấp. Level ga agaru trình độ tăng. Level ga sageru trình độ giảm. Level o ageru tăng trình độ. Level o sageru giảm trình độ. Up up tăng lên đến gần hoặc là cận cảnh.時給がアップした tăng lương giờ 写真をアップで撮る chụp ảnh cận cảnh từ ghép level up tăng trình độ image up tăng độ ấn tượng
speed up, tăng tốc độ, từ trái nghĩa dan, giảm, từ liên quan agaru, tăng, dan, hạ xuống, tải xuống, bị hạ. Kyūryō dan de sekatsu ga kurushii, vì giảm lương nên cuộc sống khó khăn. Kaze de dan shita, bị cảm cúm nên cơ thể hạ nhiệt, từ ghép reberu dan, giảm trình độ. Image down, giảm độ ấn tượng. Speed down, giảm tốc độ. Cost down, giảm giá. Từ trái nghĩa up, từ liên quan sagaru, giảm. Plus, cộng, dư, tác động tích cực. Majime ni hataraite itara jikyū ga 20 yen plus sareta. Vì làm việc chăm chỉ nên lương giờ tăng 20 yên. Kanji o oboeru koto wa nihongo no benkyō ni plusu ni narimasu. Việc nhớ kanji rất có lợi cho việc học tiếng Nhật. Từ thường hay sử dụng plusu ni naru, có lợi. Từ ghép plusu hyōka, đánh giá tích cực. Plusu kōka, kết quả tích cực. Minusu, trừ, âm, lỗ, tác động tiêu cực. Kongetsu no kyūryō wa 1万 no minusu datta. Lương tháng này bị trừ 1 man. Kongetsu no shūshi wa minusu datta. Thu chi tháng này lỗ. Konna koto o shite itara anata ni totte minusu ni narimasu yo. Nếu bạn làm những điều đó thì sẽ có hại cho bạn. Từ thường hay sử dụng minusu ni naru, có hại. Từ ghép minusu hyōka, đánh giá tiêu cực. Minusu kōka, tác động tiêu cực. Image, hình ảnh. Watashi wa kono kyoku kara hiroi umi o imeji shita. Watashi wa kono kyoku kara hiroi umi o imeji shita. Tôi đã hình dung thấy hình ảnh biển rộng từ bài hát này. Imeji ga ii jōyū wo CM ni tsukau, sử dụng hình ảnh nữ diễn viên để quảng cáo. Từ thường hay sử dụng imeji ga ii và imeji ga warui là hình ảnh đẹp và hình ảnh xấu. Imeji ga ukabu, hình ảnh nổi. Imeji ga up suru, hình ảnh đi lên. Imeji ga down suru, hình ảnh đi xuống. Từ ghép imeji change, thay đổi hình ảnh. Imeji up, cải thiện hình ảnh. Và imeji down là phá hủy hình ảnh. Contest, cuộc thi. Speech contest de yūshō shita. Speech contest de yūshō shita. Tôi đã chiến thắng trong cuộc thi diễn thuyết. Từ thường hay sử dụng contest ni deru, siêu trị dồ sư đự, sang ca sư đự. Tất cả câu này có nghĩa là, tất cả những từ này đều có nghĩa là tham gia cuộc thi. Từ ghép speech contest, cuộc thi diễn thuyết. Shashin contest, cuộc thi ảnh. Từ có nghĩa giống nhau. Konkuru, cuộc thi. Maskomi, phương tiện truyền thông, thông tin đại chúng. Kono news wa maskomi ni chūmoku sarete iru. Tin tức này đang được các phương tiện truyền thông chú ý. Maskomi kanke no shikoto ga shitai. Tôi muốn làm công việc liên quan đến truyền thông. Privacy, riêng tư, cá nhân. Gendai sakai de wa kōjin no privacy ga mamoranai koto ga oi. Trong xã hội hiện đại có nhiều khi không bảo vệ được quyền riêng tư cá nhân. Từ thường hay sử dụng privacy o mamoru, bảo vệ quyền riêng tư, bảo vệ sự riêng tư. Privacy o okasu, cam kết quyền riêng tư. Privacy no shingai, xâm phạm quyền riêng tư. Office, văn phòng. Từ ghép office biru, tòa nhà văn phòng. Office gai, khu phố văn phòng. Từ liên quan jimusho, văn phòng, trụ sở. Ruru, luật lệ. Sakka no ruru o oboeru, nhớ luật của đá bóng. Kōtsū ruru wa kuni ni yotte chigau, luật giao thông thì tùy vào các nước sẽ khác nhau. Từ thường hay sử dụng ruru o mamoru, tuân thủ luật lệ. Ruru o yaburu, phá vỡ luật. Ruru ni ihan suru, phạm vi luật. Ruru ni ihan suru, phạm luật. Ruru ni shitagau, thực hiện theo luật. Từ ghép ruru ihan, vi phạm. Từ có nghĩa giống nhau, kisoku, quy tắc. Mana, kiểu, tác phong, cách ứng xử. France Diori no mana wa muzukashi, cách thức nấu món ăn Pháp thì khó. Từ thường hay sử dụng mana ga ii, thái độ lịch sự. Mana ga warui, thái độ khiếm nhã, thái độ không lịch sự.
マナーを守る。マナーを守る。giữ gìn tác phong。マナーが厳しい。cư xử khắt khe。từ ghép。マナー違反。vi phạm。phép tắc。テーブル違反。phép tắc。ăn uống。từ có nghĩa giống nhau。etiquette。nghi thức。礼儀。礼儀。ミス。ミス。lỗi。試合でミスをして負けてしまった。vì mắc lỗi trong trận đấu nên đã bị thua。từ thường hay sử dụng。ミスを犯す。làm sai。mắc lỗi sai。từ ghép。計算ミス。tính sai。雑誌ミス。đánh giá sai。ミスプリント。bản in lỗi。từ liên quan。失敗。thất bại。schedule。schedule。lịch trình。lịch biểu。今週のスケジュールを確認する。xác định lại lịch của tuần này。週末はスケジュールがいっぱいだ。cuối tuần kín lịch。từ thường hay sử dụng。スケジュールを立てる、lên lịch。スケジュールを組む、xếp lịch。từ ghép。スケジュール hiểu、kế hoạch。スケジュール cho、sổ lịch trình。từ có nghĩa giống nhau、予定、kế hoạch。title、title、tiêu đề。title をよく見てから文章を読む。sau khi đọc kỹ tiêu đề xong thì đọc đoạn văn。有名な映画のタイトルが思い出せない。không thể nhớ ra được tiêu đề của bộ phim nổi tiếng đó。từ có nghĩa giống nhau。題名、tiêu đề。tema、tema、chủ đề。この映画のテーマは愛だ。chủ đề của bộ phim này là tình yêu。論文のテーマが決まらない。tôi chưa quyết định được chủ đề của luận văn。từ có nghĩa giống nhau, 主題, chủ đề. từ thường hay sử dụng, tema song, bài hát chủ đề. tema ongaku, nhạc chủ đề. tema park, công viên theo chủ đề. story, story, câu chuyện. この映画のストーリーを教えてください. hãy kể câu chuyện của bộ phim đó cho tôi. từ liên quan, arasuji, tóm lược. hito, hito, nổi tiếng, đỉnh cao.あの歌手の新曲はヒットしている。Bài hát mới của ca sĩ kia hiện đang rất nổi tiếng. Từ ghép ヒット曲 ca khúc nổi tiếng, ヒット商品 sản phẩm nổi tiếng, 大ヒット rất nổi tiếng, ブランド thương hiệu. 海外でブランドのバッグを買った。Tôi đã mua túi sách có thương hiệu nước ngoài. 彼女は一流ブランドのものしか使わない。Cô ấy chỉ sử dụng đồ thương hiệu cao cấp. Từ ghép Brando hin hàng hóa thương hiệu. Brando mono sản phẩm thương hiệu. Ichiryu brando thương hiệu cao cấp. Rentaru Rentaru thuê. Kono suitcase wa rentaru da. Cái vali này là thuê. Party dress wa rentaru suru koto ni shita. Tôi đã quyết định thuê váy dự tiệc. Từ ghép Rentaru video. Video cho thuê.Đến ta được shop, cửa hàng cho thuê. Đến ta được deal, phí thuê. Từ liên quan, đến ta ca ô tô cho thuê. Đến ta cycle, xe đạp cho thuê. Recycle, recycle, tái chế. Furuku natta fuku o recycle ni dashita. Quần áo cũ mang đi tái chế. Shinbun shi wa recycle sarete. Toiletto paper nado ni naru. Giấy báo được tái chế thành giấy vệ sinh.Từ thường hay sử dụng recycle ni dasu đưa ra để tái chế. Từ ghép recycle undo phong trào tái chế. Recycle shop cửa hàng tái chế. Từ có nghĩa giống nhau, saidio tái sử dụng. Raberu raberu nhãn dán. Bin no raberu o hagashite recycle ni dasu bóc cái nhãn dán của bình ra rồi đưa đi tái chế. Type type kiểu mẫu.このクラスにはいろいろなタイプの学生がいる。trong lớp học này có nhiều kiểu học sinh. 彼女は私の理想のタイプだ。cô ấy là mẫu người lý tưởng của tôi. このタイプのパソコンはもう売っていない。máy tính kiểu này không còn bán nữa. từ có nghĩa giống nhau, kata, kiểu, mẫu. style, style, dáng, phong cách. 彼女はスタイルを気にしてダイエットしている。Cô ấy chú ý đến vóc dáng hoặc là thân hình và đang ăn kiêng. Từ thường hay sử dụng style gà y phong cách đẹp, style gà hoa rươi phong cách xấu. Từ ghép PA style kiểu tóc, life style phong cách sống.
セット、セット、ボ、đặt、đặt đồng hồ。テーブルと椅子をセットで買う。もう một bộ bàn ghế。このガラスは5個で1セットです。cái cốc thủy tinh này một bộ là 5 cái. Mezamashi toke o rokuji ni setto shita. Đặt đồng hồ báo thức lúc 6 giờ. Từ ghép ta lấy lượng từ là suji cộng với setto. Uirusu, uirusu, virus. Kono byouki wa uirusu ni yotte okoru. Bệnh này do virus gây ra. Uirusu ga haitte pasokon ga kosho shita. Bị nhiễm virus và máy tính đã hỏng. Từ ghép Influenza virus, virus cúm, roboto, roboto, robot. Kodomo wa roboto no anime ga daisuki da. Trẻ con rất thích phim hoạt hình robot. Roboto wa kozo de kiken na sagyo o suru. Robot làm những công việc nguy hiểm ở nhà máy. Từ ghép sangyo roboto, robot công nghiệp. Energi, energi, năng lượng. Chikyu de wa samazama naエネルギーが不足している。Trái đất đang thiếu nhiều loại năng lượng. 機械を動かすにはエネルギーが必要だ。Máy móc hoạt động cần có năng lượng. 仕事で疲れてしまってもエネルギーが残っていない。Vì công việc tôi đã rất mệt mỏi, không còn chút năng lượng nào. Từ ghép, 原子力エネルギー、năng lượng, nguyên tử. 熱エネルギー、năng lượng nhiệt.太陽エネルギー、năng lượng mặt trời。So エネ、tiết kiệm năng lượng。エネルギー不足、エネルギー不足、thiếu năng lượng。エネルギー資源、tài nguyên năng lượng。デジタル、デジタル、kỹ thuật số。デジタルの時計は見やすい。đồng hồ kỹ thuật số, đồng hồ điện tử, dễ nhìn。từ ghép、デジタルカメラ hoặc là デジカメ、máy ảnh kỹ thuật số。デジタル時計、đồng hồ kỹ thuật số. Từ trái nghĩa analog, tương tự, tương thích, hoặc là lỗi thời, lạc hậu. Mic, mic, microphone hay là cái mic. Minna no mae de mic o motte hanasu, cầm mic và nói trước mặt mọi người. Từ liên quan speaker, người diễn thuyết hoặc là cái loa. Breki, breki, phanh, giảm tốc độ, hãm lại.石油の値上がりで経済の発展にブレーキがかかった。Vì giá dầu tăng dẫn đến phát triển kinh tế phanh lại hoặc là hãm lại. 弟のいたずらがひどい時はブレーキをかけるようにしている。Khi đứa em nghịch ngợm quá thể, tôi đang cố gắng kiềm nó lại. Từ thường hay sử dụng ブレーキをかける bóp phanh, ブレーキを踏む dẫm phanh, ブレーキが効かない phanh không hoạt động, phanh không ănBreki ga kakaru, phanh, dừng lại. Từ ghép, kyu breki, phanh gấp. Từ liên quan, akuseru, chân ga. Handoru, tay cầm. Hết độ đai tổ, đèn pha. Taya, cặp vành hoặc là lốp xe. Panku, xịt lốp xe hoặc là thủng lốp xe. Penki, penki, sơn. Kabe ni penki o nuru, quét sơn lên tường. Từ thường hay sử dụng, penki o nuru, quét sơn.Penki ga hagareru, sơn bong.